vàng thế giới vọt lên mốc 4,670 USD sau lời đe dọa thuế quan của ông Trump. Tâm lý né rủi ro đã thúc đẩy dòng tiền mạnh mẽ chảy vào các tài sản trú ẩn an toàn, với vàng và bạc cùng lập đỉnh kỷ lục sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump đề xuất áp thuế mới đối với 8 quốc gia châu Âu vì vấn đề Greenland. Các hợp đồng tương lai chứng khoán Mỹ nhuốm sắc đỏ, thị trường tiền ảo bị bán tháo mạnh, trong khi các kênh trú ẩn an toàn lại thu hút dòng tiền. Tính tới lúc 10 giờ 45 phút ngày 19 tháng 1 giờ Việt Nam, hợp đồng vàng tương lai tăng hơn 75 đô la Mỹ, tương đương 1,64% lên 4,670 USD ounce, trong khi giá bạc cũng vọt hơn 5% lên hơn 93 USD ounce. Ở Việt Nam, giá bán vàng miếng SJC đã tăng lên 165 triệu đồng một lượng. Bên cạnh kim loại quý, thị trường trái phiếu cũng chứng kiến dòng tiền mạnh mẽ. Hợp đồng tương lai trái phiếu chính phủ Mỹ tăng giá cùng với trái phiếu Đức và Pháp. Đà tăng mạnh của vàng được coi là tín hiệu rõ ràng cho thấy nhà đầu tư đang ưu tiên các tài sản hữu hình trong bối cảnh rủi ro toàn cầu gia tăng. Một chuyên gia nhận định đồng USD đang giảm giá trên diện rộng và tiền ảo cũng đang lao dốc, cho thấy tâm lý đang né tránh rủi ro. Ghi nhận vào khoảng 13 giờ 20 phút chiều nay, giá vàng miếng SJC tại hầu hết các doanh nghiệp kinh doanh vàng lớn đồng loạt bật tăng mạnh, nhanh chóng thiết lập vùng giá cao nhất từ trước đến nay. Cụ thể, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn, SJC, tập đoàn Doji, hệ thống P&J, Mi Hồng và Bảo Tín Minh Châu cùng điều chỉnh tăng 2,2 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra. Theo đó, giá mua vào được niêm yết trong khoảng 163 đến 163,5 triệu đồng một lượng, trong khi giá bán ra đồng loạt chạm mốc 165 triệu đồng một lượng. Trong khi đó, tập đoàn Phú Quý tăng 2 triệu đồng một lượng ở chiều mua vào và 2,2 triệu đồng một lượng ở chiều bán ra, chạm mức 162 đến 165 triệu đồng một lượng. Diễn biến tích cực của vàng miếng nhanh chóng lan sang phân khúc vàng nhẫn tròn trơn khi giá tại nhiều thương hiệu lớn tăng mạnh và liên tiếp phá vỡ các kỷ lục cũ. Trong đó, công ty SJC là đơn vị có mức điều chỉnh mạnh nhất thị trường, tăng tới 2,5 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều mua bán, đưa giá vàng nhẫn lên 159,7 đến 162,2 triệu đồng một lượng. Tại Doji, Phú Quý và hệ thống P&J, giá vàng nhẫn cùng tăng 2 triệu đồng một lượng mỗi chiều, hiện giao dịch quanh mức 160 đến 163 triệu đồng một lượng. Riêng Bảo Tín Minh Châu điều chỉnh tăng 1,7 triệu đồng một lượng cho cả hai chiều, đưa giá nhẫn tròn trơn lên 161,5 đến 164,5 triệu đồng một lượng. Không nằm ngoài xu hướng chung, thị trường vàng nữ trang 24K trong phiên chiều nay cũng ghi nhận mức tăng mạnh, đồng loạt thiết lập mặt bằng giá mới tại nhiều doanh nghiệp. Theo đó, công ty SJC điều chỉnh tăng mạnh nhất thị trường, nâng giá vàng 24K thêm 2,5 triệu đồng một lượng ở cả chiều mua vào và bán ra, lên mức 155,7 đến 158,7 triệu đồng một lượng. Tập đoàn Doji và hệ thống P&J cùng nâng giá thêm 2 triệu đồng một lượng mỗi chiều, giao dịch quanh ngưỡng 155 đến 159 triệu đồng một lượng. Tại Phú Quý, giá vàng 24K tăng 1 triệu đồng một lượng ở chiều mua và 2 triệu đồng một lượng ở chiều bán, niêm yết ở mức 158 đến 162 triệu đồng một lượng. Trong khi đó, Bảo Tín Minh Châu điều chỉnh tăng 1,7 triệu đồng một lượng cho mỗi chiều giao dịch, đưa giá lên 158,6 đến 162,1 triệu đồng một lượng. Riêng hệ thống Mi Hồng ghi nhận mức tăng 2,2 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều, nâng giá lên vùng 163,5 đến 165 triệu đồng một lượng. Giới đầu tư chuyển hướng sang trú ẩn an toàn sau khi ông Trump tuyên bố áp thuế 10% đối với hàng hóa từ 8 quốc gia châu Âu kể từ ngày 1 tháng 2 năm 2026 và tăng lên 25% vào tháng 6 năm 2026 nếu không đạt được thỏa thuận về việc mua Greenland. Tim Waterger, trưởng bộ phận phân tích thị trường tại KCM-Trade, nhận định mối đe dọa áp thuế đối với các đồng minh NATO đã gia tăng thêm mức độ bất định cho bức tranh thương mại quốc tế, khiến thị trường tài chính tiếp tục mất cân bằng. Một số chuyên gia cho rằng động thái của Trump chủ yếu mang tính chiến thuật đàm phán trước thềm Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF tại Davos. Michael Brown, chiến lược gia tại Pepperstone Group, dự đoán, giả định của tôi là các bên sẽ sớm tìm được lối thoát cho những đe dọa này. Cảm ơn bạn đã xem video. Đừng quên đăng ký kênh để cùng chúng tôi khám phá thêm nhiều nội dung thú vị và hữu ích.